Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Bạn đã bao giờ tưởng tượng một đám cưới mà quà tặng không phải là vài chỉ vàng hay vài triệu tiền mặt, mà là cả cân vàng, hàng chục sổ đỏ hay thậm chí là biệt thự, siêu xe chưa? Với những gia đình bình thường ở Việt Nam, cho con 1 đến 2 lượng vàng đã là điều xa xỉ. Tuy nhiên với những gia đình giàu có đại gia, những màn trao quà của hồi môn khiến dân tình ngã mũ vì quá khủng. Hôm nay, hãy cùng mình điểm qua những đám cưới khủng nhất của đại gia Việt để xem của hồi môn họ tặng con gái khiến người trong nước hay Việt kiều cũng phải đứng hình nhé. Tặng khách sạn. Tặng cho hai cháu một cái khách sạn tại quận Ninh Kiều. Đây là một đám cưới đình đám có 102 ở Cần Thơ năm 2024. Giữa con trai chủ tiệm vàng và ái nữ của tập đoàn xây dựng ở Hậu Giang. Chỉ nghe đến đây, dân tình đã phải thốt lên, môn đăng hộ đối là đây chứ đâu. Được biết, chú rể là con chủ tiệm vàng Kim Tiến. Đây là tiệm vàng lớn nhất Cần Thơ. Gần như không ai ở Cần Thơ là không biết đến. Chính vì vậy, hồi môn mà bà chủ tiệm vàng mang đến Hậu Giang cưới dâu cũng toàn là thứ khủng. Tặng cho hai cháu một cái khách sạn tại quận Ninh Kiều, nặng 5 lượng 5 chỉ 99. Họ nhà trai mang đến đây là 600 triệu tiền mặt. Với 2 sổ đỏ của một khách sạn đang hoạt động ở trung tâm thành phố Cần Thơ và một căn biệt thự. Vàng thì tính bằng ký, chứ không phải tính chỉ như chúng ta. Ước tính trị giá sính lệ lên tới 50 tỷ. Thế là cô dâu chú rể chỉ cần xong đám cưới là có ngay tài sản hơn 50 tỷ, chưa còn khởi nghiệp đã thành công làm tỷ phú. Kiểu này thì chỉ có đi lùi mới tới đích của đa số người Việt Nam. Tặng 1.050 cây vàng. Phần lớn các gia đình bình dân, đám cưới thường cha mẹ chỉ tặng 1 đến 2 cây, khá giả lắm thì 5 đến 10 cây. Nhưng với những gia đình không có gì là ngoài vàng, thì đám cưới phải gồng mình đeo vàng là có thật các bạn à. Minh chứng cho điều này, một cô dâu ở Đồng Tháp đã được ba mẹ là chủ tiệm vàng tặng của hồi môn lên tới 1.050 cây vàng. Chỉ chính vàng tiền mặt. Và em sẽ tặng cho con gái em là 1.000 cây vàng là sắp tới. Cái đó là sẽ tặng cho con gái em, tại vì nhiều quá không có chân lên được. Em sẽ tặng cho con gái em và con rể em 1.000 cây vàng, 1.000 lượng vàng, vàng 24. Với giá vàng hiện nay, bạn có tính ra được giá trị của nó bao nhiêu không? Chỉ với số lẻ 50 cây cũng là mơ ước của bao gia đình bình thường ở Việt Nam. Nhưng 1.050 cây vàng này chỉ là tấm lòng nhỏ bé của ba mẹ cô dâu. Không biết khi tấm lòng ba mẹ mà lớn hơn chút thì con số sẽ là bao nhiêu các bạn nhỉ? Profile của chàng trai khởi nghiệp thành công nhờ vào việc lấy vợ cũng không phải dạng vừa. Anh chàng sinh năm 2000 không chỉ nổi tiếng mà còn lập nghiệp thành công trước khi về Đồng Tháp cưới vợ. Đúng là trai tài gái sắc. Cho con 600 công đất. Cuối năm 2024, một đám cưới ở huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang đã làm xôn xao dư luận bởi của hồi môn khủng mà cha mẹ cô dâu cho con khi về nhà chồng. Mặt đám cưới xong, ba với mẹ cho con 600 công đất, trị giá 90 tỷ. Cụ thể tại hôn lễ, mẹ cô dâu đã tuyên bố trước hai họ là cho con 600 công đất, giá hiện tại hơn 90 tỷ. Để giúp bạn hình dung dễ hơn về diện tích 600 công đất đó rộng như thế nào, thì nó tương đương với một thôn ở Việt Nam. Nếu bạn thắc mắc về gia thế và cha mẹ cô dâu làm gì mà lại có đất bạc ngàn như thế, không biết tổ tiên cô dâu ngày xưa có phải là bá hộ hay không, nhưng người cha hiện tại của cô giữ chức vụ phó chủ tịch huyện. Còn bạn được cha mẹ cho bao nhiêu công đất khi lập gia đình? Comment cho mọi người biết nhé! $30 cuốn sổ đỏ và màu siêu xe.
Cặp đôi cô dâu Trang Phạm và chú rể Tấn Lộc ở Bình Dương được cư dân mạng công nhận là gương mặt vàng trong làng đầu thai. Khi có ba mẹ đều là đại gia, chính vì vậy mà lễ cưới của họ cũng được bao bọc toàn vàng và bất động sản. Để ngày trọng đại của con thêm phần rạng rỡ, ba mẹ cô dâu đã cho con gái và con rể rất nhiều món đồ mà nhiều khi chúng ta làm cả đời cũng không mua nổi. Và một cái đồng hồ Rolex dành cho chú rể, là ba có cho con là 30 cây vàng để con làm hành trang. Và món quà thứ ba nữa là ba có cho con á là 30 nền đất tại thị xã Trân Thành, tỉnh Bình Phước. Đây ba với mẹ đã quỹ ký tặng qua cho con. Tên tất cả đây là tên của con, để ba có mẹ cho con là 2 căn hộ ở tòa nhà Thủ Dầu Một. Bộ trang sức kim cương cho con gái, một chiếc đồng hồ Rolex cho con rể, 30 cây vàng lấy vốn làm ăn, 30 cuốn sổ đỏ đều đã được sang tên cho cô dâu, 2 căn hộ, một chiếc xe BMW để đi làm, một chiếc xe tải đã cho trước đó. Ngoài ra, ba mẹ cô dâu còn trao 50% cổ phần công ty Ván Ép cho con gái điều hành, giám sát công việc. Chỉ còn một món trong số hồi môn này thôi, cũng đủ hành trang cho chúng ta vào đời, nói chi là nhiều như thế. Về phía nhà trai, cũng không hề kém cạnh. Khi sâu hàng xương 200 cây vàng cho hai con lấy vốn làm ăn. Đây thực sự là cuộc chiến của hồi môn của hai gia đình, mà người thắng là cô dâu chú rể. Ngoài ra, có lẽ dư tiền không biết làm gì, nhà trai còn tặng quà trị giá 10 đến 40 triệu cho khách đến tham dự lễ cưới. Đi ăn đám cưới không mất tiền mà còn đem tiền về là có thật, đúng là độc lạ Bình Dương. Đám cưới khủng nhất Sóc Trăng. Một siêu đám cưới tại Sóc Trăng không những khiến cộng đồng mạng mắt tròn mắt dẹt khi chịu chi tới 9 con số để tạo nên không gian tiệc cưới như một khu vườn cổ tích dành cho công chúa, mà điều khiến người ta ngưỡng mộ hơn chính là của hồi môn khủng mà hai bên gia đình dành cho cô dâu chú rể. Cụ thể, bố mẹ cô dâu đã tặng cho con gái mình một khách sạn 3 sao tại trung tâm chợ Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu với giá trị thực tế khoảng 120 tỷ đồng. Món quà sẽ là một khách sạn Mayaba tại trung tâm chợ Côn Đảo tiêu chuẩn 3 sao với số lượng 68 phòng, giá trị thực tế khoảng 120 tỷ và hiện nay đã được chuyển nhượng phần tài sản trên cho cô dâu. Không chịu kém cạnh, nhà chú rể cũng trao tặng đôi vợ chồng trẻ 1 tỷ đồng tiền mặt, một sợi dây chuyền kim cương trị giá 1,5 tỷ đồng, một chiếc nhẫn kim cương 800 triệu đồng và nhiều vòng vàng khác. Trước đó, chồng cô dâu cũng đã mua một căn nhà ở Nam California trị giá 40 tỷ đồng tặng cô dâu làm quà cưới. Đám cưới 32 tỷ công tử Bạc Liêu. Ngày xưa, khi nói tới Bạc Liêu, người ta sẽ nghĩ ngay đến vị công tử Bạc Liêu giàu có. Còn hôm nay, một công tử Bạc Liêu thời hiện đại cũng chứng minh độ giàu có không hề kém cạnh của mình bằng một lễ cưới bạc tỷ. Được biết, cô dâu tên Kim Ngân, còn chú rể là Hải Đăng ở thành phố Bạc Liêu. Cả hai đều môn đăng hộ đối, sinh trưởng trong gia đình không có gì ngoài tiền. Vậy nên trong ngày cưới, cô dâu nhận của hồi môn toàn là vàng, tiền cùng kim cương trị giá lên đến 32 tỷ đồng. Lượng vàng, 4 chiếc chết, 2 căn nhà trị giá 18 tỷ đồng kèm theo 2 cuộn sổ hồng, 1 chiếc vòng tay kim cương 17 hộp sòn kèm 17 tờ giấy chứng nhận kiểm định giá trị 150 triệu đồng và 2 chiếc nhẫn kim cương 7 liên 2 có kèm giấy chứng nhận chỉ định trị giá là 1 tỷ 200 triệu đồng. Ai cho mẹ cho đây đích thì là cô dâu số hưởng mà ai cũng mong muốn được như thế. Bởi những cách trang trí cổng hoa thôi đã tốn kém rồi, chứ đừng nói gì đến thứ khác. Cô dâu Thanh Hóa đeo vàng nặng cổ. Một cô dâu ở Thanh Hóa đã phải trải qua một đám cưới rất nặng nề. Vì số vàng cô ấy mang trong ngày cưới chắc phải cần bằng ký. Vì được tặng quá nhiều vàng cưới, cô dâu phải lồng kiềng vàng vào nhau để đeo trên cổ, trong khi bên dưới còn đầy những chiếc hộp vàng chưa có chỗ đeo. Được biết, bố mẹ ruột cô dâu đã cho con gái mình hồi môn là 15 cây vàng.
Anh em họ hàng và bạn bè tặng 2 cây vàng, còn anh trai ruột tặng 1 tỷ đồng. Với giá vàng hiện giờ, tính ra cô dâu đang đeo một con Mercedes trên cổ. Và ở Thanh Hóa, dường như có tục đeo vàng chiếu cổ hay sao các bạn? Một đám cưới trước đó vào năm 2023, một cô dâu còn đeo vàng khủng hơn, làm quan khách phải lóa cả mắt. Ngay cả chú rể cũng gánh mấy lượng vàng trên người. Thậm chí đám cưới còn dùng tới 2 tấn hoa tươi nhập khẩu để trang trí, với số tiền tương đương một con xe Vios. Đám cưới tặng con 100 tỷ và nhà triệu đô Mỹ. Ngày lên xe hoa của con gái đại gia Nguyễn Thanh Sử, ông chủ công ty Nam Thành chuyên bán ô tô xe máy ở An Giang, đã làm bao người phải suýt xoa ngưỡng mộ. Bởi độ chịu chi khi tổ chức tiệc cưới cả hai nơi là An Giang và New York, Mỹ. Điều đặc biệt chính là hồi môn khủng mà cô dâu nhận được từ cha mẹ ruột và nhà trai. Ba của cô dâu xin chào của hồi môn gồm 1 triệu đô và một tòa nhà, hiện đang là ngân hàng ở mặt đường Nguyễn Trãi, thành phố Long Xuyên, trị giá khoảng 70 tỷ đồng, cùng nhiều trang sức quý giá. Cô dâu sẽ trao của hồi môn, số tiền của hồi môn là 1 triệu đô tiền mặt ạ. Căn nhà tại đường Nguyễn Trãi là ngân hàng MB hiện tại của chúng ta với giá là 3 triệu đô ạ. Với tất cả những trang sức kim cương và những điều khác. Phía nhà trai cũng tặng cô dâu một chiếc vòng tay kim cương trị giá 60.000 đô, một chiếc vòng cổ kim cương trị giá 70.000 đô, 2 tấm set trị giá 200.000 đô, cuốn album vàng. Dịp của nhà trai sẽ trao những phần quà. Một chiếc vòng tay kim cương với giá trị là 60.000 USD. Một chiếc vòng cổ đính full kim cương có giá trị là 70.000 USD. Có 2 tấm set trị giá là 200.000 đô. Có một cái món quà là một album bao gồm. Trong đám cưới đình đám, để chia sẻ niềm vui, gia đình cô dâu cũng tặng món quà khủng cho địa phương. Tôi quyết định tặng một chiếc xe này giúp đỡ được những bệnh nhân nghèo qua cơn nguy cấp. Xin trao tặng. Ngoài ra, gia đình còn trao tặng 4 căn nhà tình nghĩa cho hộ nghèo, mỗi căn trị giá 70 triệu đồng. Hỗ trợ 120 triệu đồng cho 2 ca phẫu thuật tim cho bệnh nhân nghèo ở tỉnh An Giang. Phát biểu trong ngày cưới, cô dâu đã khẳng định: Thank you for choosing me. I assure you that this is a good decision in your life. Cảm ơn Nhi. I love you, Sam. Cưới được một cô vợ vừa đẹp lại vừa giàu thế này, còn sai chỗ nào nữa không các bạn? Đám cưới Tây Ninh. Tiếp tục series những cô dâu đeo vàng nặng trĩu, khiến dân tình phải xin vía lia lịa, là cô dâu có tên Kim Yến ở Tây Ninh, lấy chồng Hà Nội. Dù chỉ mới U30, nàng dâu này đã là chủ của 2 tiệm vàng nức tiếng ở Tây Ninh. Ngoài ra, cô còn kinh doanh mỹ phẩm và bất động sản. Nhà không có gì ngoài vàng, nên trong ngày cưới, cô đã khoác lên mình hơn 100 cây vàng, sáng choang đến lóa mắt. Đồng thời khiến đội ngũ make up rất vất vả trong việc hỗ trợ đeo vàng. Là người Tây Ninh, lấy chồng ở Sóc Sơn, cô dâu Kim Yến còn đặc biệt book 3 đội make up chuyên nghiệp để trang điểm cho mình với giá 40 triệu. Và cô nàng còn chịu chi đến mức bồi dưỡng thêm 30 triệu sau tiệc cưới, khiến ai cũng choáng. Siêu đám cưới An Giang. Góp mặt trong danh sách này còn có thêm một cặp đôi ở An Giang. Chú rể là con chủ tiệm vàng ở huyện Tri Tôn, còn cô dâu cũng không kém cạnh khi là ái nữ của một đại lý vé số có tiếng ở thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú. Gió tầng nào gặp mây tầng ấy, nên của hồi môn ngày cưới của cả hai cũng khiến mọi người xỉu lên xỉu xuống, khi tiền chất đống toàn những tờ 500.000 và đô la mệnh giá cao. Vàng không đếm được vì đầy cả bàn. Trong khi đó, kim cương chứng nhận GIA chắc phải đong bằng lon. Chính cô dâu cũng đã thừa nhận mình khởi nghiệp thành công. Tiệm vàng mà kết hợp đại lý vé số thì muốn nghèo cũng khó đúng không? Cô dâu Phú Thọ. Cưới đúng là một gánh nặng các bạn à. Một cô dâu ở Phú Thọ đã khiến bao cô gái phải xin vía vì của hồi môn quá chắc và nặng nề. Hàng chục chiếc kiềng vàng đeo trên cổ cô dâu, xếp thành 3 tầng, khiến ai nhìn cũng choáng váng. Chưa hết,
khắp cổ tay, ngón tay của cô dâu cũng đeo ngọc nhẫn vàng, vòng vàng. Giữa lúc giá vàng đang tăng vọt như hiện nay, món quà cưới khủng mà cô dâu chú rể nhận được khiến số đông không khỏi ngưỡng mộ và ước mình cũng mang được gánh nặng như thế. Có bạn nào muốn chịu đựng gánh nặng như cô dâu Phú Thọ? Hãy comment trong phần bình luận nhé! Của hồi môn đám cưới nào theo bạn là khủng nhất? Hãy comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!